tắm xong rồi chị nha, chạy đi chạy đi một vòng cho nó mình đi công viên đi. Ok, để ba coi công viên ok không. Đi công viên nhé. Đi công viên. Đi công viên. Đi công viên ok. Dạ. Dẫn 5 đứa con đi công viên. Thôi tắm cho nó mẹ xong rồi bơm dầu bơm nhớt nó xong rồi. Gucci muốn đi fly không? Dạ. Hello, welcome to my family channel. Thank you for watching. Ok. Hello cả nhà. Con chào lên. Hello cả nhà. Hello ông bà, cô chú. Cô chào hình không? Hello. No way, man. Turn this one off. Yes, I forgot my wheel lock in. Oh no, I'm near damage my car without turning. Quên bỏ còn cái khóa xe mà mình quên mở, mà bẻ tay lái không được cả nhà ơi. Bây giờ mới mở ra về tại bẻ lại được rồi. Hello cả nhà, đi năm cha con dẫn con hát mạ đi đi tắm cho nó. Hello. Đưa tay lên. Hello. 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 Năm cha con dẫn con hát mạ đi tắm. Nói đi. Hello. How are you? Hello. Hello, dẫn con hát mạ đi tắm. Ba đang quay nè, thì con tắt đi. Tắt đi. Yeah, volume down. Yeah. Ok, đi quay phim nha. Mình đi tắm cho con hắc mạ nha. Nha. Yeah. Hi, hello ông bà, cô chú đi. Hello. Thảo hello. Hello, đưa tay lên để thấy. Đưa tay lên con. Không, đưa tay lên là thấy à. Dẫn con hắc mạ đi tắm nha cả nhà. Đi ra chỗ bơm xăng. Bơm dầu cho nó uống dầu, cho nó uống bia. Xong tắm cho nó. Trời đẹp quá. Cho nó đi uống bia và đi tắm cho nó. Tại nó cần bia. Dầu thì dầu là bia đó con, nó màu vàng một bia đó. Phải cho nó uống bia chứ, xong tắm cho nó, hiểu không? Cho nó khỏe. Phải không? Danu. Phải không con? Cho nó uống bia nha. Thằng này tên gì? Julie. Phải không Julie? Yeah, cho nó uống bia theo kia. Yeah. Cho nó uống mấy chai mẹ. 5 chai. Yeah. Yeah. Cho nó uống mấy chai? Gucci. How many beer, man? Yeah. Cho con hát mạ uống mấy chai bia? 5. 5 chai. Nó lớn lên. 5. Cho con hát mạ uống mấy chai? 5. Yeah. Julie, cho con hát mạ uống mấy chai? Yeah. Yeah. 5 chai. Yeah, đó cây xăng đó, cho nó uống bia, ok. Rồi tới cây xăng rồi cả nhà, mình cho nó uống bia trước, xong mình tắm bia, tắm cho nó, cho nó mát mẻ. Không, mình tự làm, mình tự tắm mà con. Giờ ba bơm xăng, ok.
5 đứa ngồi đây chờ ba, ok. Mở cái nhìn này ra là mở cái này. Mở cái này nữa. Đây là tự bơm xăng nha cả nhà. Tự bơm xăng. Bây giờ mình lấy cái bên đây. Mình bơm. Đó, mình bơm bỏ vô đây. Hai đóng cửa lại không? Close the door please. Đó, ở đây bơm. Bơm vô. Bơm dầu. Con hắc mã này uống dầu. Uống bia. Và nó uống bia. Đó, con trai của mình đây. Hello. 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 Đó, dẫn nó đi uống bia. Ở đây là tự mình bơm dầu cho nó cả nhà, không ai phục vụ mình đâu, mình tự bơm mình tự trả nha. Không ai lấy đâu, không ai lấy tiền ngoài đây đâu cả nhà, phải tự bơm tự trả luôn. Xong rồi nữa. Dầu đây. Tự bơm mình trả. Tự bơm tự trả nha cả nhà. Con ngắt mạ của em đó, tí nữa tắm cho nó. Rồi em bơm cũng xong rồi cả nhà. Em bơm xong rồi em lấy cái này ra. Tự bơm tự trả. Tự bơm tự trả. Bây giờ em bỏ vô đây lại nha cả nhà. Đó, 58 đồng 36 bi nha cả nhà. Giờ em đóng gài cái này lại. Em đóng cái này lại. Em đóng cửa lại. Rồi em đóng cửa lại. Em tự vô em trả tiền nha. Do em vô đây em trả tiền. Em trả bằng thẻ. Em bơm xăng vậy em trả nha. Bơm xong em trả tiền bill rồi, xong rồi. Giờ em ra xe. Đó, em ra xe. Đi tắm cho ngân hát mã nha cả nhà. Ba đóng cửa lại. Đi vô xe. Đó, con hát mã của em. Giờ em đi tắm cho nó. Cái máy nó mạnh lắm, nó bắn vô người. Bắn luôn á, biết không? Giờ ba chạy xe qua kia, ok. Cái máy kia nó cầm nặng lắm con, nó bắn nước ra mạnh lắm, sao con cầm nổi. Nó kéo con đi luôn, thấy không? Thì có ba qua đây thì mình tự tắm cho con hắc mã của mình. Đó, qua đây. Vô đây tắm cho con hắc mã nha. Cái nhà bên đây là tự tắm. Hoặc đi tới chỗ người ta cũng cho tắm nha. Có người tắm cho nó nữa, nhưng mà em muốn tự tắm cho con hắc mã. Đi lần sau mình quay cái cho người tắm, ok. Bây giờ là mình tự tắm cho con hắc mã, ok. Friday today. Next Friday when you. Okay. Okay, vậy đi. Saturday you have to take us over. Yeah, okay. Okay, vậy đi. Because this Saturday my daddy đi làm. Cả nhà. Okay, cả nhà xuống tắm cho nó nha. Để em. Okay. Okay, mình quay phim cho tắm nó nha. Thì ba cầm xuống ba quay phim đó. Đây cả nhà. Tự mua ha, trả bằng thẻ nha cả nhà. Trả bằng thẻ. Là mình bỏ vô đây, mình quẹt. Rồi, mình bỏ vô túi nha. Giờ mình bấm số 2. Xong mình bắn thôi.
Tắm xong rồi chị nha, chạy đi một vòng cho nó. Mình đi công viên đi. Ok, để ba coi công viên ok không. Đi công viên. Yeah, đi công viên. Yeah, đi công viên ok. Dẫn năm đứa con đi công viên. Thôi, tắm cho nó hắc mạ xong rồi. Bơm dầu, bơm nhớt đó, xong rồi. Gucci muốn đi fly không? Yeah. Ok, mình đặt đi là Daddy chữ mình đi fly, ok? Daddy! You like that? I will cry! Yeah, you will cry. Daddy chips fly, Gucci chip Daddy you Gucci không chip, có bộ Gucci chip. Ok, dẫn 5 đứa con. Hello. Gọi thẳng lên. Hello. Hello. Bây giờ dẫn 5 đứa nhỏ đi ra công viên chơi một chút xong về. 5 đứa con. Phải không? Phải không trai? Give me five man. Yeah. Give me five one more. One more. Yeah. One more. Cao lên chút cho người ta thấy. Yeah. Yeah. Gucci. Yeah, time to go to the park, okay? Have fun, okay? And then we go home, yeah? Have dinner, okay? Cả nhà đi công viên nha. Đó, dẫn 5 đứa con đi công viên. À, 5 cha con đi công viên chứ. Năm cha con đi công viên. Hello. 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 Biết lên không? Chơi luôn. Cà lóc, cà lóc, cà lóc. Phi ngựa đi con. Hello. Hello. Đám nhỏ đi ra công viên chơi nha cả nhà. Hello, hello Thảo. Hello. Hello Julie. That's not Julian. That's Gucci.
Hello Gucci. Hello cả nhà. Chơi đang chơi công viên nha. Dẫn cho anh đi công viên một chút. Rồi mai năm cho con đi công viên. Hello. Hello cô chị. Hello cô chị. Đây anh nào đây? Hả? Hello. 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 À, mấy đứa nhỏ ra đây là thích rồi. Hello. You say hello đi. Hello. Thảo. Hello. Gucci, hello. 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 Gucci. Hi. Hi ơi, hello. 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 Chào lên, chào lên. Trời đứt nước rồi, hụt cái đầu xuống. Hụt cái đầu xuống men. Vô chèo được không? Vô men. Sớm đi đường kia con. Wow, giỏi vậy ta. You are number one. Give me five, man. Give me five. Come over, man. Yeah. Tới, sẽ tới. Yeah. Hi man, Thảo. Yeah. Cái gì thôi. Yeah. Gucci, Julie.